Thông qua trang cá nhân, Quyền Linh vừa share những xúc động kỷ niệm 23 năm ngày mất của cố nghệ sĩ Lê Công Tuấn Anh. Lê Công Tuấn Anh, vậy là bạn tôi đã rời xa cõi tạm này hơn 20 năm rồi. Hôm nay là ngày giỗ của bạn, mỗi người vẫn xuất hiện tại ngôi mộ thân thiết ấy, bao nhiêu ký ức xa thẳm lại ùa về, những nụ cười, những mẩu chuyện thời trước vẫn còn đó nguyên vẹn, chỉ có khác là tóc ai cũng điểm bạc hết rồi. Thanh xuân đã qua, toàn bộ mọi thứ đã qua, chỉ có mỗi tóc bạn là còn xanh y nguyên đó Lê Công Tuấn Anh. Ở thế giới bên kia vui khỏe nhé bạn, nhớ lắm anh thương lắm bạn tôi mãi mãi anh mãi mãi. Cùng với đó, Quyền Linh cùng với những người bạn là Phước Sang, Lê Tuấn Anh cũng đang đi đến mộ để tưởng nhớ người bạn thân nam diễn viên bạc mệnh nổi tiếng một thời. Khi nhìn những hình ảnh này, không ít người mến mộ bồi hồi, thương nhớ anh mến mộ tình bạn đẹp của những nghệ sĩ. Quyền Linh anh bằng hữu tới thăm mộ cố nghệ sĩ Lê Công Tuấn Anh. Những hình ảnh thời trước khiến cho người mến mộ không khỏi.